Chỉ tâm phát nguyện, một nguyện nguồn linh thường trong lòng, hai nguyện tạo thức dứt long song, ba nguyện khối nghi đều tan nát, bốn nguyện trang định mãi tròn đầy, năm nguyện phát trần thôi khởi diệt, sáu nguyện lưới ái lìa buộc ràng, bảy nguyện suy nghĩ hành thập địa, tám nguyện nghe suốt bỏ tam thiên, chín nguyện tâm vượt thôi nhảy nhót, mười nguyện ý ngựa dứt cương yên, mười một nguyện mở lòng nghe Phật dạy, mười hai nguyện mến thích tổ sư thiền. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.